Rồi, ở đây thì mình có mấy cái ống PVC này. Mấy cái ống PVC như này. Bây giờ chúng ta sẽ thử dán lên cái này nhá. Đây, ví dụ một cái ống PVC bị nứt vỡ như này. Thế thấy sau khi chúng ta dùng một thời gian thì ống này nó dễ bị giòn và nó dễ bị thủng. Đây này, ống nó thủng rất là nhiều luôn. Bây giờ mình sẽ thử dán lên cái này trước. Đó. Hoặc là mình sẽ thực nghiệm, mình sẽ dán lên một số các cái chai nước đây này. Đây, có một cái xô thủng nữa này. Đây. Chúng ta sẽ thử dán lên những cái xô thủng này. Đây, nứt ở đây. Rồi. Tiên là mình sẽ dán thử lên cái ống này trước xem nó có ăn không đã. Mình thấy rất nhiều anh em kêu là cái này dán nó không ăn. Thứ nhất vì sao nó không ăn? Như cái này hãng người ta cũng khuyến cáo rất rõ là khi anh em dán lên những cái ống PVC này thì chúng ta sẽ phải vệ sinh và khi bằng cách nào? Thứ nhất là anh em có thể là để tăng cái độ bám dính của keo ấy. Nó giống như là kiểu vá xe đạp thôi. Thì chúng ta sẽ phải có những cái giấy giáp như này. Đây, cái giấy giáp này, giấy dán như này. Anh em đánh trước như này thì nó mới ăn keo được nhá. Rất nhiều bác mua keo rồi xong các em tọp phát vào luôn vào đây, sao nó không ăn được đâu. Tại vì đây nó có những cái bẩn này. Khi mà chúng ta dán vào thì keo nó sẽ hút hết cái bẩn này và nó bong hết cái lớp bẩn ra thì nó không ăn vào cái ống này. Nên bắt buộc chúng ta sẽ phải đánh nhá. Đó là nguyên tắc của vá nhựa hay là vá ống thế. Đó. Nghe rồi. Chà đi, dùng dây giáp đánh thì keo nó mới ăn được. Kể cả các anh em dán chiếc inox thế nhá, chúng ta cũng phải chà đi. Có thể dùng máy chà bóng này, chúng ta đánh qua thì nó mới tăng hiệu quả của keo được. Không phải về anh em mua bóc này anh em phang thẳng vào đây thì nó không ăn được đâu. Chắc chắn nó sẽ bị dính cái lớp bẩn để nó bung đi hết. Đấy. Và mình không cần phải dán nhiều đâu. Chỉ đo ướm là sao. Đây. Chỉ dán nó tổng khoảng một miếng bé này thôi. Có thể mài nhiều hơn cũng được. Đó. Đấy. Xong rồi. Giờ mình sẽ đo. Cái này đây nó có lớp băng dính mà. Ướm thoải mái. Đấy. Đó. Miếng này là vừa này. Đó, thế thôi. Em bóc cái băng dính này đi. Nó có cái lớp băng dính này. Đó. Đấy. Chúng ta dán vào đây. Miết mạnh một chút. Đấy. Đấy em thấy không? Cái keo bắt đầu nó bét ra ngoài này. Đấy, dính chắc phết đấy. Được. Cái này mua nhưng phải biết sử dụng nhá. Mua vậy, cái này nó bị vỡ thế. Cái này là cái đường nứt khác. Mình thử xem keo nó có dính không. Keo có những như quảng cáo. Đó. Nó rất là mềm luôn anh ạ. Xem nào. Bây giờ mình sẽ bóc thử ra nhá. Cảm nhận của mình thì dính cái này khá là chắc luôn. Đây, nó bẹt hết cả keo ra ngoài này. Đó. Giờ thử bóc xem này. Rồi. Xem có đúng như quảng cáo không. Dính chắc phết mà. Được. Được, nó ít nhất nó cũng giống như quảng cáo. Được. Rồi. Mình sẽ thử với một cái chai nước như này nhá. Mình sẽ đổ hết cái nước trong chai này ra. Rồi mình sẽ xiên một cái lỗ ở đây. Đây, mình lấy cái chai này. Thì mình sẽ dùi một lỗ ở đây. Thử anh em ạ. Đây, thủng một lỗ ở đây nhá. Rồi, chúng ta sẽ dán thử cái keo này. Rồi, thì giống như là cái ống này thôi. Mình sẽ phải mài qua một chút với đây. Nhớ là phải mài nhé. Không mài nó không ăn được keo đâu các ông ạ.
Nhiều ông ngây thơ ở số dán nó không ăn. Thứ nhất là nó có vết bẩn ở đây, và thứ hai chúng ta phải tạo những cái độ nhám như này thì cái keo nó mới có cái điểm nó gấu vào được, thì keo nó mới chắc rồi anh ạ. Nên nhiều khi là mua về mà chúng ta không hiểu cái tính năng của nó, không biết cách sử dụng thì phí tiền lắm. Mình cũng chưa thấy ai hướng dẫn sử dụng này bao giờ. Rồi anh em mài cho nó hơi nhám nhám một chút đây này, không cần phải rắn nhiều đâu. Đấy, dán một miếng. Cái này 5 mét cơ mà. Rồi, không cần phải dán miếng to. Đây, chỉ có tầm miếng này là vừa này. Đó, đánh thêm một tí nữa nhá. Rồi, anh em nó có máy mài thì máy chà bóng thì đánh nó dễ hơn nhá. Thôi mình sử dụng giấy giáp này. Đây này. Đấy, bóc cái này đi. Đấy, nó có một cái lớp đen đen này. Đó, dán vào đây. Đó, bây giờ mình sẽ thử là đổ nước vào nhá, xem nó có bị thủng không. Đấy, cái này chỉ thực ra chỉ thí nghiệm thôi chứ chả ai dán kiểu này đâu. Cái chai này nó rẻ mà. Rồi bây giờ mình sẽ đổ nước vào nhá. Rồi bây giờ mình sẽ thực hiện là mình sẽ cho cái nước vào cái chai này, cái vần nước kia. Chúng ta xem nó có bị giò nước không nhá, xem chất lượng thực sự của keo Weatherprot này như thế nào. Ồ, mình thấy ở đây thì vẫn giò nước anh em ạ. Nhưng mà không phải là giò nước ở cái điểm này, mà là cái chai này nó bị thủng ở đây anh em ơi. Đây này, nó bị thủng ở trên này cơ. Còn cái điểm này, rồi cái chai này, ồ, mẹ rồi, cái chai này bị người ta xăm rồi anh em ạ. Đây này, nó có những cái vết kim châm này. Mình sẽ thử sang một cái chai khác nhá. Vậy thử nghiệm đầu tiên là fail. Nhưng mà fail là do cái lý do khách quan là cái chai này nó bị tiêm những cái lỗ rồi. Mình sẽ thử sang cái chai này. Để chúng ta thử sang cái chai này bạn. Trời ơi. Rồi cái chai này thì mình cũng sẽ thực hiện một cái thử nghiệm là chúng ta sẽ chêm một cái lỗ ở đây. Đây, gần đáy chai đi. Đấy, một cái lỗ như này. Mình sẽ lau qua một chút nhá, vệ sinh vào như này. Rồi, đã dùng giấy dán đánh. Mình có thể lau qua đây đi. Lau qua. Và chúng ta sẽ lại cắt một miếng Weatherprot nữa. Không cần cắt nhiều đâu anh ạ. Đấy, chỉ miếng này thôi. Vừa với cái này là được. Bóc ra này. Đó. Đó. Nó vào đây. Đó. Anh em dán xong thì nhớ mình cào cái mép này nhá, cho nó keo nó ăn vào đấy. Đó. Rồi chúng ta xoa đều lên này. Đó. Rồi chúng ta sẽ thử nhá. Rồi thử nghiệm lần 2. Đây, mình dàn Weatherprot đây. Đổ nước vào. Em thế nào nhé.
Đây, anh em thì thấy ra không chảy nước luôn. Đó. Đây, cái chai nước này mình thử đậy nắp lại nhá. Đậy nắp vào này. Rồi, thử bóp này. Khá là chắc luôn, không giò nước gì luôn này. Nói chung là cái miếng này mà biết cách sử dụng thì nó cũng khá là ngon, giá cũng rẻ nữa mà, không thủng gì nhá. Ok. Còn đây, với cái chai lúc nãy này, đây anh em này, cái chai này chắc là bị tem để làm cái chai gọi là túi cây sao, nó có những cái lỗ này. Hiện tại ở chỗ này nước nó, mình thấy nó vẫn đang giò một chút. Nói chung cái chai này fail hoàn toàn, nhưng mà cái chai này thì ok này. Ok nha. Nói chung là keo này mình thực nghiệm mình thấy ok, hút được, chống được nước, nhưng mà quan trọng là anh em nhớ phải đánh mài cái ống này đó thì nó mới dính cái keo này vào. Và nhớ là khi dán thì chúng ta miết cái này nhá, để cho keo nó dàn đều ra ấy. Đó.